Hello everyone. Today I will be going to the Lincoln Park in Rhode Island and then go cook out and go swimming and go shopping after. So okay, enjoy my little show. ឥឡូវនេះខ្ញុំទៅលេង park នៅ Lincoln Park នៅ Rhode Island ហ្នឹងហើយខ្ញុំទៅធ្វើអីញ៉ាំនៅហ្នឹងហើយទៅញ៉ាំហើយយកកូនទៅមួយទឹកលេងទៅមួយទឹកលេងហើយបានទៅផ្សារ mall នៅ Rhode Island ហ្នឹងអូខេចាំទស្សនាទាំងអស់គ្នាអរគុណច្រើន Good morning អ្នកនរគ្នាថ្ងៃនេះថ្ងៃអាទិត្យពួកខ្ញុំដំណើរកំសាន្តទៀតតែ I have breakfast របស់ពួកខ្ញុំគឺWendy មកបាក់ខាំងហើយខ្ញុំ order 3ឈុតលោកកូនគេញ៉ាំមួយឈុតបាគេអូគេឆ្ងាញ់ណាស់ញ៉ាំអីទៅចុកលោកកូនឡានទៀតញ៉ាំតែមួយពីរនាក់អត់ទុកបានអត់មកហើយទៀតញ៉ាំដល់ទៅសុខទេចូលទៅជនហូបគេហើយតែយូរញ៉ាំដល់បើគ្រឿយើងជួយញ៉ាំបានវាប្រេកធ្វើចឹងឡាក់ពណ៌បាច់បានហើយឥឡូវពួកខ្ញុំមកដល់កន្លែង parking ហើយចង់ទៅមើលកន្លែងដែលខ្ញុំមកលេងហ្នឹងទឹកគេមិនដែរឲ្យស្អាតមិនអូខេចាំទស្សនាអស់គ្នាតិចទៀតទឹកចតឡានទីសិនមកដល់គេហៅ Lincoln Park in Rhode Island so we at the Lincoln Park right now in Rhode Island so before you using a grill and everything you have to stop by the office to get a permit to use the grill មុនដល់នេះមុនយើងទៅធ្វើអីញ៉ាំអីទៅភ្លើងដុតអីយើងត្រូវការ permit បើនេះយើងត្រូវឈប់កន្លែងនេះនៅ office គេនៅកន្លែងហ្នឹងណាឈប់ហើយទៅយក permit ហើយ permit ហ្នឹងដូចថាខ្មែរគេថាអីគេ permit ថ្លៃសុនឡើងកន្លែងធ្វើសញ្ញាបត្រធ្វើម្ហូបអីយើងឲ្យសុំនឹងមួយថ្ងៃអញ្ចឹងណានៅស្រុកនេះស្អីក៏ permit កន្លែងសុនដែរយ៉ាដូចមានមកចាប់ហើយពួកខ្ញុំសុំ permit ហើយឥឡូវពួកខ្ញុំចេញដំណើរទៅ park គេឈ្មោះគេ Lincoln Wood State Park Rhode Island នៅ Rhode Island នេះស្ពានគេធ្វើឡើងតំណងនេះចូលដល់ហើយបឹងគេកូនអសរហើយកន្លែងនេះយើងអាចធ្វើ picnic មានទូកដែរមានកូនចាំកន្លែងមួយកន្លែងអីអូមាន horseback ទៀតជីសេះកន្លែងមានកន្លែងជីសេះទៀតវ៉ាវលយតាជីសេះលេងមានជីលេងជីសេះទៅលេងមានជីដំរីទៅលេងនឹងបងណាអានេះមានដំរីឯងមានសេះជីសេះទៅលេងមិនបងមកគេនេះក៏វិជុលគេ so this is the area នេះមានផ្ទះគេមានអីដែរចឹងឲ្យបើក slowly ដែរ we have like you can do like horseback over here you can have picnic bathing means like but they have a little pond too okay yeahសុំអំរិចមានគ្រប់កន្លែងឲ្យយើងមកមិនតាន់ស្គាល់អស់ទេធំណាសុំអំរិចអូគេមាន station កន្លែងមក camping គេយ៉ាមានកូនគេចាកូនលេខ1កូនលេខជួយមិនបានទេចានេះកន្លែងចតគេ this is all the area right here this spot they have a different spot activity that you want to do. I believe you can do a campground too. You do campground like camp out.នេះphảiឲ្យដេកបានមកយប់ខ្ញុំបាច់តណាឆ្ងាយកំពីងចិត្តយើងមកចង់ដេកតែទូមិនក៏ខ្ញុំជួយមិនបានទេចាស្គិតដេកផ្ទះវិញដេកក្នុងព្រៃសម្រាប់អ្នកជីគេខ្មែរគេថាចំណងមនុស្សចិត្តរៀងខ្លួនណាយើងអត់ចេះដេកទៅយើងអត់ទេមិនថាយើងមិនចេះដេកទេយើងអាចគេងបានបើតែគាត់ថាដូចមានអារម្មណ៍ថាវា I don't know វាចំណងនៅចិត្តខុសគ្នាយើងបាត់ទេ They have a trail to walking and biking
want to have kayak too. Kayak like a boat. Like to a kayak. Near the camping. នេះកំពេញ Nó thì bên kia là này. ឡានផ្ទះគេមកគ្រួសារគេយកមកលុយបាត់ Cái đạn nó phải cho nó quay lên như thế. ហឹម Lôi tới. ពីដើមឈើគេឡងតំណងមើលនេះធ្វើឡងកោនិយាយចាស់គាត់តាពេលប្តីពលគាត់ដើរបដានេះទៅ Give me sunset hiking trail. Oh, I mean trail did they have a hiking trail like những đang lên from range. Lấy cái đó nữa. យ៉ា Lấy đá mà ai nói thế. យ៉ាចូលម្ដងតិចមក Rồi dương trong đá ấy dương giờ là khi mà ngay dương đá lên trong thì chẳng hết nè. Cô đây cái miệng lên cái làm thùng lên cái đá làm thùng là nhận tao. យ៉ាស្អាតចា Ôi. បើកថាអុយមកឌឺដែរចឹងដល់មិនខ្លាចឡាននេះដល់ចង់ហូមហូឡានបណ្ដោយ Cái prap cái ôi cái friend cái lại bọc cái chân. ខ្លាចបុក girlfriend គេចុះមិនទិញដៃ girlfriend គេជំហៀងទៅ Cái tôi cái đá rồi. ចង់មករោងជំនួយ Cho lại này tóc cái tóc. ហឹម Picnic party. Sẽ trục áp permit đó, sẽ lấy này thì đừng được lấy. យ៉ា Permit with the pram rail, the permit requirement for the grill only cost $5 for the day. So I guess every state is different. But when we car we company, state nhóm mà sau car permit mà này, trục áp permit. สมเสร็จเกมnày, สมเสร็จเกมแบบเรื่องผมตัวอย่างยิ่งแบบ យ៉ានេះហាសុំសិតដូចយើងបានមួយសុំសិតគេចូលតាំងកន្លែងខ្លះយើងមិនសុំសិតប៉ុន្តែយើងទិញទីកិតចូលចឹងទៅ ម្នាក់បានចឹងទៅកន្លែងនេះយើងអត់ត្រូវការទិញទីកិតចូលប៉ុន្តែយើងសុំទិញសិតសម្រាប់ការភ្លើងដុតអីចឹងទៅវាមកតំបន់វាខុសគ្នាវាដូចគ្នាយាច្បាប់ខុសគ្នា every location different policy and rule មើលឆ្កែគេអូគេសម្លឹងមើលឆ្កែតគ្នាទេអូ lại cái thống wow សារទៅដើមឈើមើលនោះតលុបជាក់ជោគជ័យ mà មក một bốn mà nó bắt đấy để cho mà nó không như vui hay mà cháu lại cái thống នោះគេកាត់ចូលវ៉ាវដើមថ្មប្រពន្ធណានៃចុះនេះទៅមុខទៀតវិញឆ្ងាយទៅមុខទៀត phải troll mình còn mình chỉ cầm chầm mưa đi chỗ đây I'm with them cái gì lại chầm mưa thế này យ៉ា chụp gì lấy nha cái gì flow chụp thằng prey ចូលក្នុងព្រៃ នេះអានេះមិន មានធម្មតា មិនឡើយយ៉ាលៀកមកអូយអានេះដូចយើងទៅលេងភ្នំនៅស្រុកខ្មែរ លោលំទូ អានេះវាឡើងគួរមកចប់អត់ចូលហ្មង sorry សូរីដូរចិត្តលេងទៅ គេអស់ពីលេងនៅ city ហើយគេមកលេងក្នុងព្រៃម្ដង មកលេងទឹកគេមើលផ្លូវគេដូចផ្លូវទៅស្រុកខ្មែរ នេះទឹកគេ ផ្លូវទូចហ្មង អូគេមានអាចរ៉ាំងគេដាក់ 8.22 មកដល់ហើយបងប្អូនវាហៀមើលនេះមានទឹកគេបឹងគេមានគេជីកទូកជីកលេងបងប្អូនគេដល់ទៅវិញស្អាតបោះគេទៅគេទឹកចឹងនេះកន្លែង campground ខ្ញុំ This is my campground. I have a little you can do kayak. You park right there. Look at that rock. Look at that rock dinosaur. I have Tim Hope. I have plates. I brought plates. That small one. They're regular size. It's like this. Yeah. It's okay ហ្នឹងក៏បានដែរ It's okay Okay. នេះអ្នកធ្វើម្ហូបឲ្យមូណែម អូបាត់មួយនេះប្រិចដាក់មានខែមានជន់ នេះមកអង្គុយលេងនៅតាមព្រៃអញ្ចឹងណា You should have brought your មកស្រុកនេះចឹងឯង It's
ស្រុកណាដូចស្រុកណាហ្នឹងនៅតាមក្រុងអស់ចិត្តហើយមកក្នុងព្រៃម្ដងនេះកន្លែងគេបងប្អូនមើលក្នុងព្រៃអញ្ចឹងគេមាន station គេកន្លែងមួយកន្លែងមួយអញ្ចឹងណាយើងចង់ទៅដុតអីញ៉ាំអញ្ចឹង so each individual have the little campground you can camp out and everything right here you gotta carry in carry out okay ជិះហត់ដក អត់ហ៊ានដាក់ភ្លើងខ្លាំងៗឯងហ្មងមានខ្យល់ពេក នេះមហូបនេះ មហូបអាកៀងខ្លះមានកបាសឆាមានអីយ៉ាងទៅជិនសាច់គោ Wait, ទៅ there are rice cookers too? yeah Yeah How do we get power? មកដល់កាត់ភ្លើងមកដែរបើប្រកាប់ទេជៀនវិញ យើងវិញយើង ពេលប្រាប់កាត់អត់បានសិតអត់ផងហ្នឹងមានកន្លែងគេទៅបណ្ដែខ្ជិលអាងប្រួយកន្លែងគេមើលជិលឃ្លីងជិលអីនេះមានកបាសា hot dog មានអេក្រូទៀតណា ងនេះហៅគួងមិនអីគួងមាននៅក្នុងនោះ គួងអេក្រូ Look at it, there's enough food for everybody. Ooh, Mankai, see that? Pick one what you want to eat. Clean your hand a little bit, my friend. On the side, go on the side, clean your hand a little bit. Going on over here? I need salt here, I need. They have hot chili pepper sauce. Yeah. This is pepper. Yeah, Pepper and garlic. And they have churro spice. Churro spice. They have egg roll. Have fish, steak, shrimp, hot dog, kielbasa. There's an Asian little bally thing, kielbasa thing. Nhầm ơi. This one. Tam prey này tam prey chừng chứ nó. Cái này này cái này cook out xinh, cái này mộtទឹកxinh, cái oi một chỗ lô lòm này. Dạng bọc kê ta nói đấy. Sit. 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 Hot dog đấy. Anh ấy hao sạch quả không ai. That's for my Không ba cô. kielbasa, Asian kielbasa. Try that, Mankai. That's how. Yeah, good. Kielbasa is good too. Spice. មកទេបន្ទាប់ពីពួកខ្ញុំញ៉ាំអីរួចហើយឥឡូវពួកខ្ញុំចេញឆ្នើទៅមើលកន្លែងគេលេងទឹកម្ដងជីប្រហែល I think 10 នាទីដែរនោះមួយកន្លែងគេលេងទឹកហើយអូមួយទឹកមួយទាប្រោយទៅនោះមានទាំងទាទៀតដល់មួយមនុស្សអូគេមានកន្លែងបន្ទប់ទឹកគេអីស្អាតតើហើយទឹកគេក៏អីដែរព្រោះគេធ្វើសំណាញ់ការពារកុំឲ្យយើងទៅទឹកជ្រៅគេកំណត់ធម្មសាយយើងទៅយើងមើលធម្មសាយយើងទៅបានណាអូឡានច្រើនទៀតណាកន្លែងនេះមានកន្លែងដើរលេងច្រើនមានកន្លែងជីកទូមានអីចឹងណា everything គួរសមតាមានតែមើលគេមើលមិនដែរ អូណារត់អូណាមកទឹកទៅមកទឹកហើយនេះកន្លែងគេចូល Lincoln Wood Beach Food and Drink នេះផ្លូវគេចូលlạiបងប្អូនផ្លូវគេចូលទៅលើមើលបងប្អូនចង់ដឹង ឆ្នាំក្រោយអីចង់ Look at me មក camping នោះនេះក៏បាន See they have a little ហ៎អូឃើញអត់សពការឈប់ ការឈឺបងប្អូន រំចង់ I think ការរំចង់ មានកន្លែងប្រគុណគេកន្លែងអីដែរអូមានកន្លែងគេមុជទឹកអត់ដែរយើងយកម្ហូបមក Swim, then the beach is right there. Yeah. So in other words, if you use the spot, you have to go there, right?
Yeah. If you don't use it, you come to the beach, you just come over here, huh? Yeah. Oh. But you can have picnic there too, though, right here, right? Huh? You can have picnic here too, huh? Yeah. Oh, I If you see. need like a grilling area, Then you go over there. Lại nó tắc kè bong hồn ạ. Này mơ, một tia có mũi ta. Mày đai. Sửa. Mongol. So here is a big area right here. Okay, everyone, this park right here, they have place you can they sell food, swimming area, bathroom, shower area. Hey, the hot dog itself is like $5 for a piece. Những cái này mình là cái lộn một hộp lộn ấy đá, lộn một hộp lộn ấy nhằm chân tàu nữa. Hey, the like hot dog mới 5 triệu. Hay mình lại mình tự mình một con mình ấy cái này đôi thằng ó. Cái này ó đó. Bây giờ mình một hộp những tình như màu. Tên những cái bạn về lại tí chứ nè. Okay,เราจะไม่ยังตัวมอมเพลสมันยังมอลราที่เป็นตัวมือซึ่ง ให้ตลอดเดือน โอเค nhưng mà đo mò thôi mình bao cho mình tiền đời để mình bị chăm thế này game เกม lên game Providence Mall ขับไปกันเหรอ I don't know lại đá nữa. xa cái không bỏ Dạ, xa cái thông lò rồi. Cái đấy lên thông lò một tí nữa, mò tí. Ini nó Rhode Island, they have Providence. So this is Rhode Island Mall, Providence. Nó kêu trong và hai bong phôn nó nên nó Rhode Island Mall cái phần nào nên pi floor nên lại luộc một hộp nên luộc ao không mặc cái đặc flight này được cả cái crowd nó mới có crowd thì cả nên nó crowd bong phôn nó crowd ấy anh đi mau bị mò là cái nó xả đấy mình lại cái đa lại vậy this is from the mall on the top you can see all the water like a little canal place to walk big building it's neat and also there's a train track right there too sáng nay lộ là bỏ thọc thọc đấy
ដាក់ផងឡានដល់ណានេះ អានេះ Sam TV អាហ្នឹងពុកយើងធម្មតាអាពុកយើងអង្គុយអើយកអីអង្គុយ ខ្ញុំមកការចង់ទៅទឹក ទប់ទឹកបងនេះធំណាបងប្អូនពី3 floor 1 2 3 room floor តែខ្ញុំចូលមិញរបស់ Top Town and this is a store going early a lot of cheap stuff តែនេះធំណាបងប្អូន big store right here អូខេเราចុះទៅចំទី1 anh là real đây Yeah. Thấy không nói mà nắng. Mà đang mơ lên xong nó chồng lên màu. Wow, so cute. Đó bị trai cái tầm này ta. Mua cái mà phay môi lá. Mà đó là yeah, mà luôn là đó là con trâu mới con ăn chua chua. Yeah, nó cái gì? Okay. Chả mua mình mới mình mua cái con thằng mình mua. Yeah, okay. That's it, right? Anything more? Nhiều mà Bay chiên. Oh my god, so expensive here. $2. thì phải chia một slide đây Đây là không đi vào. Mai con đi đôi nhỉ? con pi rồi nè con pi rồi con pi rồi vòng vòng thay à con thông ạ rất phân Lang từ lâu với những giờ. New York Fish on our fish school. Con tôi mơ nó cho hết. Cái mà này quá. Bằng mà thay muối bọc nhông muối. Bằng nhông nhẹ hạt. Tôi cắn chút. Bằng mà thay cái mới thôi. Vì nhạc mai cô nói cho như này mà thầy tôi ta cái sụp chưa. Và anh ông đó đi hay tôi gọi miếng này. This mall is big mall. Cái mall này mà nó có lại Providence dương nâng. So this mall is Providence. So right now I'm getting ready to go home. It's late in the day. It was a Sunday. Lâu nay ngày Tết hay về lên hay ở đây mình có chụp một cái hình này. Nó mong Tết vui lắm phải. Mong vui lắm. Okay, I learned the way to back in the business and all that. So this mall is another 3 or 4 floors. So in a way, thank you for watching, and I will continue traveling places and show you more stuff that what I'm doing and where I'm going. Okay. So cái này giờ mà nói cho mình trên một kiểu nữa, cái tam mà tôi sẽ làm vào cái học của cha mình. Okay, bye. Ôn đi mò để nhung châu mà nhé. Mưa khăn khéo cái thun mệt tên mà. Hàng kéo bông bông. In 1,000 feet, use